Sơ Pháp Tâm Nguyễn Thị Ngà phát danh sơn niệm. Hỡi Bồ Tát Sơ Pháp Tâm Nguyễn Thị Ngà phát danh sơn niệm. Hỡi Bồ Tát Sơ Pháp Tâm Nguyễn Thị Ngà phát danh sơn niệm. Bồ Tát sắp rời bỏ báo thân giả tạo này để đi lấy một báo thân khác tốt đẹp hơn. Hãy buông bỏ muôn duyên, nhất tâm niệm Phật cầu sanh cực lạc. Hãy buông bỏ muôn duyên, nhất tâm niệm Phật cầu sanh cực lạc. Cầu xin Đức Phật A Di Đà đại từ đại bi dùng Phật lực gia trì, tiếp dẫn về Tây phương cực lạc. Khi hết báo thân này, lìa khổ được vui, vĩnh viễn thoát khỏi luân hồi, để tu tập thành Phật, phù hộ độ trì cho chồng con cháu cùng thân bằng quyến thuộc, pháp giới chúng sanh đều tròn thành Phật đạo. Trong giờ phút này, Bồ Tát gặp rất nhiều cảnh giới ông bà, cha mẹ, thân bằng quyến thuộc từ nhiều kiếp tới đón đưa. Tuyệt đối Bồ Tát không được đi theo họ. Đây là âm cảnh hiện tiền. Họ hiện ra thân bằng quyến thuộc để dẫn dắt Bồ Tát khiến cho lạc vào ác đạo để báo oán. Bồ Tát chỉ đi theo Đức Phật A Di Đà, vì Ngài là Quang Trung Cực Tôn, Phật Trung Chi Vương, có đầy đủ nguyện lực đưa tất cả chúng sanh phàm phu mang đới nghiệp về Tây phương cực lạc. Về Tây phương cực lạc, Bồ Tát sẽ có 32 tướng tốt, 80 vẻ đẹp, có đủ thần thông đạo lực mới phù hộ độ trì cho chồng con cháu cùng thân bằng quyến thuộc, pháp giới chúng sanh đều tròn thành Phật đạo. Trong giờ phút này, Bồ Tát không được khởi tâm sân giận. Nếu khởi tâm sân giận dễ đọa vào cảnh giới địa ngục. Nếu khởi tâm tham đắm tài sản dễ đọa vào cảnh giới ngạ quỷ. Nếu khởi tâm luyến ái tình cảm chồng con cháu dễ đọa vào cảnh giới súc sanh. Do vậy, Bồ Tát hãy buông bỏ muôn duyên, nhất tâm niệm Phật cầu sanh cực lạc. Khi hết báo thân này, chí tâm đảnh lễ các chư vị hữu duyên, nghịch duyên, hữu hình, vô hình từ vô lượng kiếp đến nay của Bồ Tát Sơ Pháp Tâm Trần Thị Ngà phát danh dân niệm. Chư vị hãy buông bỏ oán kết với Bồ Tát Sơ Pháp Tâm mà quy y Tam Bảo, cùng Bồ Tát niệm Phật cầu vãng sanh cực lạc, lìa khổ được vui, vĩnh viễn thoát khỏi luân hồi, để tu tập thành Phật, phù hộ độ trì cho thân bằng quyến thuộc cùng pháp giới chúng sanh đều tròn thành Phật đạo. A Di Đà Phật. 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 A Di
A Di Đà
Bồ Tát Sơ Pháp Tâm Nguyện Thị Ngà Pháp Danh Sơn Nhật. Hỡi Bồ Tát Sơ Pháp Tâm Nguyện Thị Ngà Pháp Danh Sơn Nhật. Hỡi Bồ Tát Sơ Pháp Tâm Nguyện Thị Ngà Pháp Danh Sơn Nhật. Bồ Tát sắp đời bỏ báo thân giả tạo này để đi đánh một báo thân khác tốt đẹp hơn. Hãy tin lời Phật dạy, niệm Phật là nhân phần Phật là quả, mà buông bỏ hương liêm nhất tâm niệm Phật cầu sanh cực lạc. Cầu xin Đức Phật A Di Đà đại từ đại bi phần Phật lực gia trì, niệm Phật về Tây phương Cực lạc, lìa khổ nhật vui vĩnh viễn thoát khỏi luân hồi, để tu tập thành Phật, phù hộ độ trì cho chồng con cháu cùng thân bằng quyến thuộc, pháp giới chúng sanh đều tròn thành Phật đạo. Trong giờ phút này, Bồ Tát gặp rất nhiều cảnh giới, ông bà cha mẹ thân bằng quyến thuộc với họ thương, tuyệt đối không được đi theo họ. Đây là phân cảnh hiền hiền và hiện ra thân bằng quyến thuộc để dẫn dắt thần hồn Bồ Tát, khiến cho bạn vào ác đạo để lo lắng. Bồ Tát đi theo Đức Phật A Di Đà thì ngài chính là ban chu cực tôn Phật trung chi vương, có đầy đủ quyền lực đưa tất cả chúng sanh và không an lợi nghiệp về quê hương cực lạc. Về Tây phương cực lạc, Bồ Tát sẽ có 32 tấn thọ 80 vẻ đẹp, có đủ thần thông cảm được với phù hộ độ trì cho chồng con cháu cùng thân bằng quyến thuộc, pháp giới chúng sanh đều tròn thành Phật đạo. Trong giờ phút này, Bồ Tát không được khởi tâm sân giận, thì tất cả mọi chuyện phiền ác trên cuộc đời này đều do mình tạo ra. Nếu khởi tâm sân giận sẽ lạc vào cảnh giới địa ngục,
quan trọng thân bằng những cuộc sống vào cảnh giới súc sanh. Nếu tham những khuyến ái, tham đắm tài sản cho vào cảnh giới ngạ quỷ, do vậy Bồ Tát buông bỏ vương liêm, nhất tâm niệm Phật cầu sanh Phật đạo, cầu xin Đức Phật A Di Đà bài từ đại bi phóng quang kiết dẫn đời ngay tây hơn Phật đạo. Khi hẹn báo thân này liền ổn được vui vĩnh viễn thoát khỏi luân hồi. Chỉ cần đảnh lễ các chư vị viên vị viên hữu hình vô hình từ tôi dùng cách đến nay đang đeo bám trên thân mình màu sắc sơ phát tâm những vị cả pháp danh sơn nghiệp. Chư vị hãy buông bỏ gắn kết với Bồ Tát sơ phát tâm và quy tam bảo cùng Bồ Tát niệm Phật đồng vận sanh Phật đạo, liền ổn được vui vĩnh viễn thoát khỏi luân hồi. Vì tu tập thành Phật cùng một chỉ tâm hoàn kiến Phật cùng pháp giới chúng sanh đều tròn thành Phật đạo. Bây giờ chư vị cùng đạo tràng tiếp tục xưng niệm thánh hiệu và Đức Phật danh A Di Đà Phật. Vì niệm sanh niệm Phật chính là niệm Phật thánh chúng sanh. Vì ngũ dụng Phật trần trang nên không thể hiện này. Do vậy phải niệm danh niệm Phật để khơi dậy Phật thánh và chuyển hóa vô minh thành giác ngộ, sinh tử thành niết bàn chỉ trong một niệm. Khi lời bỏ báo thân này A Di Đà Phật.
Thank you.